Nga lên tiếng về lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Bản chất của cuộc đối thoại đang diễn ra giữa phương Tây và Ukraine là họ chỉ nói về lệnh ngừng bắn cho phép chính quyền Kiev, với sự giúp đỡ của phương Tây, một lần nữa tập hợp lại và thực hiện các nỗ lực mới để thực hiện lệnh của phương Tây nhằm gây ra thất bại chiến lược đối với Nga. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov phát biểu trên chương trình 60 Minutes trên kênh truyền hình Russia 1 vào ngày 25 tháng 12. Một lệnh ngừng bắn không phù hợp với chúng tôi. Chúng tôi cần các thỏa thuận đáng tin cậy và ràng buộc về mặt pháp lý, Lavrov nhấn mạnh. Theo nhà ngoại giao hàng đầu của Nga, các thỏa thuận nên hướng đến mục tiêu loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của cuộc xung đột ở Ukraine. Những vấn đề này bao gồm an ninh chung ở châu Âu, sự mở rộng của NATO, quyết định gần đây của các nước EU gia nhập NATO và về cơ bản xóa bỏ mọi bất đồng giữa hai tổ chức, và chắc chắn phải tính đến quyền của những người đã quyết định đoàn tụ với Nga, Lavrov nói thêm. Bộ trưởng Ngoại giao Lavrov khẳng định rằng Nga cần những đề xuất nghiêm túc và cụ thể để giải quyết cuộc xung đột ở Ukraine. Chúng tôi không bao giờ né tránh đàm phán và Tổng thống Vladimir Putin luôn nhấn mạnh điều này. Tuy nhiên, chúng tôi cần đánh giá các đề xuất rõ ràng và đáng tin cậy khi chúng được trình bày. Tất nhiên, quyết định của chúng tôi về việc phản hồi các đề xuất như vậy sẽ được hướng dẫn bởi lợi ích quốc gia của chúng tôi, các mục tiêu của hoạt động quân sự đặc biệt và các tuyên bố của Tổng thống đưa ra vào ngày 14 tháng 6 tại Bộ Ngoại giao Nga, Lavrov cho biết. Nhà ngoại giao Nga khẳng định rằng các nguyên tắc giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine do Tổng thống Vladimir Putin đưa ra dựa trên luật pháp quốc tế. Các nguyên tắc do Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra để giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine không phải là điều kiện tiên quyết. Chúng dựa trên luật pháp quốc tế, Lavrov cho biết. Những bình luận này nhấn mạnh đến nhu cầu tuân thủ các cam kết đã được đưa ra nhiều lần. Việc quân sự hóa Ukraine là vi phạm trực tiếp thỏa thuận rằng NATO sẽ không mở rộng về phía đông hoặc tiếp cận biên giới của Nga. Việc duy trì các nghĩa vụ theo hiến chương Liên Hợp Quốc, đặc biệt là về quyền con người, bao gồm quyền tự do ngôn ngữ và tôn giáo, đây có phải là những điều kiện không? Đây là những kỳ vọng cơ bản mà bất kỳ thành viên nào của cộng đồng toàn cầu phải đáp ứng, Lavrov nhấn mạnh. Vào tháng 6, Tổng thống Putin đã phát thảo các điều khoản cụ thể hơn để chấm dứt xung đột, bao gồm cả việc Ukraine sẽ phải từ bỏ tham vọng gia nhập NATO và rút toàn bộ quân đội khỏi mọi vùng lãnh thổ mà Nga tuyên bố chủ quyền. Ukraine đã bác bỏ các điều kiện này, lập luận rằng chúng tương đương với việc đầu hàng. Thay vào đó, Ukraine đã đưa ra một kế hoạch chiến thắng và kêu gọi sự hỗ trợ nhiều hơn từ phương Tây. Lavrov đã đề cập đến thực tế rằng chính quyền Kiev đang bị phương Tây lợi dụng, khi phương Tây cần loại bỏ một đối thủ mạnh như Nga khỏi đấu trường quốc tế. Phương Tây muốn loại bỏ bất kỳ đối thủ nào. Ukraine đã được chọn làm vũ khí chống lại chúng tôi, Lavrov cáo buộc. Lavrov cảnh báo rằng các cuộc tấn công liên tục của Ukraine vào lãnh thổ Nga sẽ phải đối mặt với phản ứng ngày càng gay gắt. Đối với các cuộc tấn công khủng bố đang diễn ra của chính quyền Kiev, nhắm vào các địa điểm dân sự như tòa nhà dân cư, bệnh viện, phòng khám, cửa hàng và khu vực tụ tập công cộng, điều này hoàn toàn không thể chấp nhận được. Những hành động này vi phạm trực tiếp tất cả các công ước chống khủng bố và các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Chúng tôi cảnh báo mạnh mẽ rằng những hành động liên tục như vậy sẽ dẫn đến phản ứng ngày càng mạnh mẽ và quyết liệt hơn, nhà ngoại giao hàng đầu cho biết.